Xin chào, tôi là Phil. Hôm nay chúng ta sẽ nghiên cứu các bộ phận cơ thể của động vật. Để hiểu rõ hơn, các từ tiếng Anh sẽ được giáo viên lặp lại hai lần. Nếu bạn thích, bạn có thể lặp lại các từ to với giáo viên. Hãy bắt đầu. Mỏ chim. Beak. Beak. Thân hình. Body. Body. Bú. claw, claw, màu, comb, comb, tai, ear, ear, mắt, eye, eye, răng nanh, fang, fang lông vũ Feather Feather vây cá fin fin lông thú fur fur mang gill gill đầu head head làn da. Hide. Hide. Chân. Leg. Leg. Móng guốc. Hoof. Hoof. Sừng. Horn. Horn. Bơm. Mane. Mane. Miền. Mouth Mouth Mẩm. Muzzle Muzzle Mũi Nose Nose Móng vú Paw Paw Vẩy Scales Scales da skin skin vỏ sò shell shell mõm snout snout ngòi sting sting đuôi tail tail răng tooth tooth xúc tu tentacles tentacles lưỡi tongue tongue voi con voi trunk trunk nhà Tusk Tusk vu utter utter mang web web g. whiskers whiskers ten wing wing vai Wo. Wo. Lỗ mũi. Nostrils. Nostrils. Hàm. Jaw. Jaw. Môi. Lip. Lip. Đó là kết thúc của bài học của chúng tôi nếu bạn thích nó bạn có thể chia sẻ nó với bạn bè của bạn thích nó hoặc đăng ký kênh hẹn gặp lại trong video tiếp theo